Người đàn ông biết tin ân nhân cứu mạng mình có dấu hiệu hồi phục. Anh ta vội vàng chạy qua kiểm tra, mặt đầy hoảng loạn. Thấy sắc mặt ân nhân của thật tốt lên nhiều. Anh ta càng thêm căng thẳng. Đã ngủ mê nửa năm rồi, chẳng lẽ thật sự sắp tỉnh lại sao? Thế là anh ta nhân lúc không ai để ý, véo mạnh vài cái vào huyệt hổ khẩu của ân nhân. Xác nhận anh ấy không phản ứng gì, lúc này mới thở phào. Chị dâu này, chị vất vả rồi, chăm sóc anh Trấn Đình nhà tôi tốt thế này. Một ngày nào đó, anh Trấn Đình chắc chắn sẽ tỉnh lại. Hy vọng vậy. À, tôi với Hương Linh còn phải gặp trưởng thôn bàn chuyện. Bọn tôi đi trước đây nhé. Đợi mọi người rời đi, tôi, Cổ Nam Chi, trước tiên khử trùng khắp phòng, rồi mới lấy nước lau người cho Tạ Trấn Đình. Nhưng rồi lại phát hiện ở huyệt hổ khẩu của anh ấy có vài vết bầm. Khốn kiếp, chắc chắn là Hắc Minh Đạt. Thằng khốn đó. Bán trợ cấp của anh còn chưa đủ, hắn còn dám lèn véo anh. Lại véo mạnh thế này, đều tại tôi không để ý hành động nhỏ của hắn. Nếu không anh cũng chẳng phải nghe tên Hắc Minh Đạt. Tạ Trấn Đình trong lòng giật mình. Sao lại thế này? Hắn từng là chiến hữu cùng sống chết với tôi, người tôi có thể giao phó cả hậu sự. Trước đây tôi chưa từng nghĩ phải đề phòng hắn. Giờ hắn lại tham tiền trợ cấp của tôi, còn đối xử thô bạo với tôi thế này. Hay si, để giữ an toàn cho anh, để hắn nhảy nhót thêm một thời gian vậy. Tôi đánh không lại hắn đâu. Đợi anh tỉnh lại, chúng ta sẽ tìm hắn tính sổ đàng hoàng. Người phụ nữ này thông minh thật, luôn tự nhận thức rất chuẩn, mà cô ấy lại nghĩ đến sự an toàn của tôi. Giọng điệu đầy xót xa thì thôi không nói, đến cả động tác bôi thuốc cho tôi cũng nhẹ nhàng thế này. Bình thường chăm sóc tôi cũng vậy. Chẳng lẽ trước đây tôi nghi ngờ cô ấy đều sai? Cô ấy đến gần tôi thật sự không có ý đồ gì sao? Đẹp thế này, còn một chuyện phải nói với anh. Tạ Trấn Đình, chính thất của anh sắp hỏng rồi. Cô ta giờ đã ở bên Hắc Minh Đạt rồi đấy. Đơn xin kết hôn cũng nộp luôn. Đợi anh tỉnh lại, thành người tiếp quản thật thì đừng trách tôi nhé. Tôi thật sự chẳng làm gì cả, càng không muốn phá duyên của anh đâu. Chính thất gì chứ? Chính thất của tôi lại ở bên Hắc Minh Đạt sao nổi. Còn tiếp quản, chẳng lẽ trong mắt cô gái này tôi là kẻ chen chân vào tình cảm người khác sao? Thật là vô lý. Lau người xong cho Tạ Trấn Đình, tôi nhanh chóng mọi người trong nhà họp, dặn dò họ không được để lộ bất kỳ tin tức nào về Tạ Trấn Đình. Sau đó tôi kéo Tạ Kiến Băng sang một bên. Nhị đệ, phiền cậu ra trấn thêm lần nữa, giúp chị đến hiệu thuốc đông y ở bệnh viện trấn. Cậu cứ nói với ông cụ ở đó, bảo hôm nay có một phụ nữ dẫn theo một sĩ quan đến nhà mình thăm anh trai cậu. Lời nói hơi khó nghe, chị thấy khó chịu trong lòng, đầu cũng hơi choáng. Bảo ông ấy cho chị ít thuốc. Còn tiền thì sao? Cậu cứ nói với ông ấy, nhà mình chỉ có chị kiếm tiền, giờ chị đang túng, xin nợ ông ấy trước, ông ấy sẽ không đòi đâu. Tạ Kiến Bang nghe xong, nghi ngờ nhìn chị dâu, nghĩ đến lời chị dâu lúc trước lúc sau chẳng khớp, liên hệ với vết thương của anh trai, rồi cả lời dặn vừa nãy của chị dâu. Cậu bỗng dưng như hiểu ra gì đó. Chị dâu, chị muốn em nói y nguyên lời chị đúng không? Đúng, từng chữ từng câu. Đặc biệt không được bỏ sót chuyện họ đến thăm anh trai cậu. Tạ Kiến Bang giật mình, cậu thậm chí không dám ngắt lời, quay đầu lao vào màn mưa. Nước mưa rơi trên mặt cậu, hòa lẫn với nước mắt chảy xuống. Giờ trong đầu cậu chỉ có một ý nghĩ, anh trai mình có lẽ không phải người xấu. Hồi đó anh ấy mang theo 3 vết đạn nằm về, cả nhà hoảng loạn không biết thế nào. Chúng tôi sợ anh là người xấu, sợ anh bị người ta dị nghị, sợ ánh mắt kỳ lạ của bác sĩ, càng sợ không biết từ đâu sẽ có người đến bắt anh đi. Giờ chị dâu bảo tôi đi thả tin, lại còn đến bệnh viện trấn. Ít nhất điều này chứng minh anh tôi cũng có người che chở. Dù tôi không biết chị dâu cưới về muộn, sao lại biết nhiều hơn chúng tôi, nhưng chị dâu thông minh, chị dâu giỏi giang, chị dâu có thể giúp anh. Tôi chỉ cần biết thế là đủ. Nghĩ đến đây, Tạ Kiến Bang chạy một mạch lên trấn, đến hiệu thuốc đông y ở bệnh viện trấn. Lão đại phu vẫn còn phấn khởi chưa nguôi, đang vui vẻ ngân nga điệu hát. Nghe Tạ Kiến Bang thuật lại,
Sắc mặt lão đại phu lập tức nghiêm trọng. Người bên Tạ Chấn Đình đã đến thăm anh ấy, nhưng cô nhóc kia lại nhắn tôi giúp dọn đuôi. Chẳng phải người mình sao? Còn nhà họ Tạ, sao có thể chỉ có mình cô ấy kiếm tiền? Trợ cấp của Tạ Chấn Đình đâu? Chẳng lẽ bên Tạ Chấn Đình có vấn đề? Anh cậu là ông chồng thực vật của cô nhóc đó đúng không? Tôi nghe đồng nghiệp kể, trước đây anh ấy hay đến viện lấy thuốc, nhưng dạo này không thấy đâu. Tình hình thế nào rồi? Vẫn vậy, chỉ là mập lên chút. Chị dâu tôi bảo đó là mập già. Mấy hôm trước đến viện khám, bác sĩ bảo thế không tốt cho gan gì đó. Biết đâu ngày nào đó đi luôn. Tạ Kiến Bang nghe vậy, vội vàng lặp lại lời chị dâu. Lão đại phu lập tức hiểu ý. Hiểu rồi, cái đuôi cần dọn là đây mà. Quả nhiên bên Tạ Chấn Đình có vấn đề thật. Đẹp thế này, xong rồi, thuốc xong đây. Về bảo chị dâu cậu, thuốc đến là hết bệnh. Bảo cô ấy cứ làm việc mình cần làm, đừng lo chuyện khác. Được, tôi về sẽ chuyển lời. Tạ Kiến Bang tự tin không bỏ sót gì, vui vẻ trở về. Nhưng khi về đến nhà, tôi nhận thuốc, sắc mặt lại không tốt. Chị dâu, em làm sai gì sao? Không, tại lão keo kiệt đó bủn xỉn. Dù chỉ là cái cớ, cũng đâu đến mức cho có chút thuốc này. Chẳng đủ che đáy nồi cát luôn. Keo thế này, con không quên dặn tôi làm tốt việc của mình. Bán mình cho loại người này, thật cảm thấy lỗ vốn. Chiều mưa cuối cùng cũng tạnh. Tôi đeo hộp thuốc ra sân sau. Lúc khám lại cho Vương Uyển Ninh, chỉ thấy Từ Hương Lâm và Hắc Minh Đạt xách về bao nhiêu là thuốc. Cố Nam Chi, sau này thôn Tạ gia không chỉ có mình cô là bác sĩ đâu. Cô chưa biết đâu nhỉ? Tôi học trung cấp ngành điều dưỡng. Về chữa bệnh cứu người, tôi là chuyên gia đấy. Sau này dân làng đều tìm tôi khám. Cô đừng có khóc nhé. Ha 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 ha. Tôi nghe mà ngơ ngác nhìn cô ta. Chẳng hiểu cô ta đang làm trò gì. Trong nguyên tắc, Từ Hương Lâm theo Tạ Chấn Đình vào quân đội, làm quân y cơ mà. Nhưng lúc ở quê, cô ta đâu có làm bác sĩ thôn. Vương Uyển Ninh bên cạnh thấy tôi nghi ngờ, vội giải thích. Si có lẽ vì mấy hôm trước, cô ta ăn thịt kho nhà chị. Tôi nghe xong càng ngớ người. Hôm đó tôi mua một bát thịt kho nhà chị mà. Lúc cô ta ăn phản ứng đã kỳ lạ. Nói gì mà chị kiếm được tiền to rồi. Ngày hôm sau, cô ta bảo tôi lên trấn hỏi chuyện làm bác sĩ thôn. Chân tôi trẹo cũng vì từ trấn về. Tôi nghe xong cứng đờ cả người. Ý gì đây? Một bát thịt kho dẫn đến án mạng sao nổi. Tôi có nghĩ sẽ mâu thuẫn với Từ Hương Lâm, nhưng phải đợi đến khi cô ta sống lại chứ. Không ngờ Từ Hương Lâm lại vì ghen tị tôi kiếm tiền, lén lút sau lưng tôi chơi trò tử cấm thành. Nam, chị dâu ơi, chân tôi phải dưỡng bao lâu vậy? Tôi còn phải xuống ruộng làm việc nữa. Xuống ruộng thì tạm thời đừng mơ. Động gần cốt phải nghỉ 100 ngày. Chân cô ít nhất cũng phải dưỡng nửa tháng 20 ngày. Nếu không thì sau này để lại di chứng thành cô gái quề chân. Đừng tìm tôi mà khóc nhé. Nghiêm trọng vậy sao? Vậy tôi vẫn nên ngoan ngoãn dưỡng bệnh thôi. Đúng rồi, trong lúc dưỡng thương cô đi lại khó khăn thì đừng tự nấu ăn nữa. Dù sao nhà tôi cũng phải nấu cơm, chẳng thiếu thêm bát của cô. Đến lúc đó làm xong sẽ mang qua cho cô ít. Cô ăn tạm vậy. Cơ hội làm bà mối đưa đến tận cửa, tôi không thể bỏ lỡ. Hi hi, thế này ngại quá. Ngại gì đâu mà ngại. Cô xuống nông thôn cũng là để cống hiến cho chúng tôi. Chúng tôi báo đáp cô chút cũng là lẽ thường thôi. Thật sự cảm ơn mọi người quá. Tôi trong tiếng cảm ơn liên hồi của Vương Uyển Ninh. Quay về sân trước, vừa vào sân đã thấy bác Thạch Đốn vội vã chạy tới. Nam chị này, nghe nói cô tri thức ở sân sau nhà cháu, cũng muốn làm bác sĩ thôn nữa. Có chuyện gì xảy ra à?
Ngày mai có người từ bệnh viện Trần đến nhà hỏi thăm về cháu. Rồi ngay sau đó cô trí thức cũng muốn làm bác sĩ thôn. Trên Trần có phải không muốn cháu làm nữa? Tôi nghe vậy, lòng hơi giật mình. Nhưng rồi chỉ trong chớp mắt đã đoán ra người bệnh viện cử đến là ai. Lão keo kiệt đó cẩn thận thật. Nhưng với người thân phận không đơn giản như ông ta, cử người điều tra tôi cũng là chuyện thường. Không có đâu, bác lo xa rồi. Cháu làm bác sĩ thôn tốt thế này. Cô ta làm việc của cô ta, cháu làm việc của cháu. Đều là vì bà con làng xóm. Bệnh viện sao lại không cho cháu làm chứ? Đẹp thế này, không cho cháu làm là tốt rồi. Chỗ hẻo lánh nghèo khó của chúng ta, có bác sĩ giỏi ngay cửa nhà không dễ đâu. Nếu không nhờ cháu, anh Thạch Đốn của bác đã không còn nữa. Lòng biết ơn của bác với cháu 3 ngày 3 đêm cũng không kể hết. Thôi được rồi bác, kể không hết thì đừng kể nữa nhé. Vào nhà đi, cháu lấy thuốc của anh Thạch Đốn cho bác. Tiện bác Thạch Đốn xong, tôi vào bếp xử lý đống dược liệu tự chế. Hộp thuốc trong nhà thoảng mùi. Chẳng mấy chốc đã dẫn mẹ Tạ đến. Vì chuyện Từ Hương Lâm muốn làm bác sĩ thôn cạnh tranh với tôi, người nhà họ Tạ đều lo lắng. Nhưng thấy tôi bình tĩnh, mẹ Tạ nhanh chóng lấy lại tinh thần. Con dâu tôi là nhất. Mấy cái cô từ Tri Thức, Vương Tri Thức gì đó, 10 người cộng lại cũng chẳng bằng. Ôi, đừng nói cô Vương Tri Thức chứ, lỡ sau này cô ấy thật sự thành con dâu mẹ. Xấu hổ lắm. Đến giữa chiều, Tạ Kiến Bang đưa Tạ Như Hoa về trường. Lúc về thì Tạ Như Vân đã làm xong cơm tối. Tạ Kiến Bang chẳng nói chẳng rằng, tự giác mang cơm đưa ra sân sau. Đợt thao tác này làm tôi sững sờ luôn. Thằng nhóc này hiểu chuyện quá rồi. Sớm biết thế tôi chẳng nói thêm câu đó làm gì. Chị dâu, chị nói thêm câu nào cơ? Sau đó tôi kể lại đoạn nói chuyện với Vương Uyển Ninh. Ban đầu tôi định tạo cơ hội cho họ, không ngờ lại cướp công lao của nhị ca cậu. Cậu xem chuyện này thành ra thế nào? Chị dâu, chị nghiêm túc sao nổi. Nhị ca tôi ly hôn rồi. Còn dẫn theo Nguyên Bảo. Ly hôn thì sao? Dẫn theo Nguyên Bảo thì sao? Đàn ông ly hôn mà chăm chỉ tiến thủ, vẫn là hàng hắt đấy nhé. Cả nhà trước màn hình đồng ý không nào?